Chúng ta nhìn trên bản đồ và chúng ta thấy rằng Việt Nam và Malaysia dường như không phải là hai nước có quá nhiều chuyện biên giới với nhau, không phải hai nước có quá nhiều điểm chung với nhau. Hình như là duyên nợ chỉ xuất hiện trong bộ môn bóng đá thì phải. Việt Nam nằm kéo dài từ Bắc xuống Nam ở rìa phía đông bán đảo Đông Dương, còn Malaysia thì nằm thấp hơn, gồm một phần trên bán đảo Mã Lai và một phần trên đảo Borneo. Hai nước không có chung đường biên giới trên đất liền. Từ Cà Mau nhìn xuống Malaysia vẫn còn cả một khoảng biển rộng. Nhưng có một điều thú vị, nếu bỏ lớp nước biển đi và nhìn xuống phần đáy của Vịnh Thái Lan, Việt Nam và Malaysia lại gặp nhau. Không chỉ gặp nhau, hai nước còn có một vùng mà trước đây cả hai đều đưa ra yêu sách về thềm lục địa. Mà chớ trêu thay, ngay bên dưới khu vực ấy còn có dầu và khí. Tức là nếu cứ tranh luận xem đường biên phải nằm bên này hay nằm bên kia, thì tài nguyên vẫn nằm im dưới lòng đất. Việt Nam và Malaysia cuối cùng chọn một cách xử lý rất thực tế. Chưa cần phân định dứt điểm vùng biển này ngay lập tức, trước mắt cứ cùng nhau khai thác dầu khí và cùng chia lợi ích. Khu vực đó được gọi là PM3CAA, có thể hiểu đơn giản là khu vực thỏa thuận thương mại PM3 giữa Việt Nam và Malaysia. Đây không chỉ là chuyện về dầu khí, nó còn là một ví dụ cho thấy địa lý có thể tạo ra tranh chấp, nhưng cũng có thể buộc các quốc gia phải tìm cách hợp tác lại với nhau. Vậy thì đây là mỏ dầu và mỏ khí lớn thứ bao nhiêu tại Đông Nam Á? Thì PM3 không phải là mỏ dầu lớn nhất Đông Nam Á, nhưng vẫn là một vùng dầu khí rất lớn và đặc biệt. Khu vực này rộng hơn 2.000 km vuông, rộng hơn một số đơn vị cấp tỉnh của Việt Nam ngày xưa. Tính đến cuối năm 2024, nơi đây đã khai thác khoảng 250 triệu thùng dầu và hơn 40 tỷ mét khối khí. Điều đáng chú ý nhất không phải là đứng thứ mấy trong khu vực Đông Nam Á, mà đây là một trong những vùng dầu khí chung nổi bật nhất khu vực. Vì Việt Nam và Malaysia đã cùng khai thác một vùng biển chồng lấn trong suốt nhiều thập kỷ. Vậy thực chất PM3CAA có phải là một mỏ dầu duy nhất hay không? Nhiều người khi nghe mỏ dầu chung Việt Nam Malaysia sẽ tưởng tượng ra cảnh một giàn khoan đứng giữa biển, bên dưới là một túi dầu khổng lồ, rồi hai nước cùng nhau hút lên và chia đôi. Thực tế thì phức tạp hơn nhiều. PM3 là cả một khu vực dầu khí rộng hơn 2.000 km vuông, và nếu biến toàn bộ vùng này thành hình vuông thì mỗi cạnh sẽ dài khoảng 45 km, tức là diện tích của nó không hề nhỏ. Bên trong vùng biển ấy lại có nhiều mỏ dầu khí khác nhau, chứ không chỉ là một mỏ duy nhất. Nếu mà xét theo tiếng Malaysia, những cái tên nổi tiếng có thể kể đến như là Bunga Kekwa, Bunga Raya, Bunga Orchid, Bunga Tulip hay là Bunga Seroya. Nghe hơi lạ tai với người Việt Nam, nhưng chữ Bunga trong tiếng Mã Lai có nghĩa là hoa. Thế nên một vùng biển đầy giàn khoan và đường ống dầu khí lại có những cái tên nghe rất mềm mại, cứ như một khu vườn hoa nằm giữa vịnh Thái Lan. Trong đó Bunga Kekwa là một trong những mỏ được khai thác dầu từ cuối năm 1990. Khí thương mại sau đó cũng được khai thác và đưa về đất liền. Từ một vùng biển từng có yêu sách trồng lấn, nơi này dần biến thành một khu công nghiệp ngoài khơi với hàng trăm giếng, nhiều giàn khoan khai thác, tàu chứa dầu và hệ thống đường ống dưới đáy biển. Và để hiểu vì sao khu vực này lại phải chia nhau, phải quay trở lại câu chuyện địa lý. Bình thường chúng ta chỉ nhìn thấy bản đồ trên đất liền, nhưng đối với dầu khí ngoài khơi, phần quan trọng nhất đôi khi lại nằm ở chỗ không nhìn thấy được, đó là đáy biển. Có một khái niệm được gọi là thềm lục địa, nghe có vẻ hàn lâm nhưng có thể hiểu rất đơn giản. Đất liền không kết thúc ngay đúng ở mép bãi biển. Phần cấu trúc địa chất của lục địa còn tiếp tục kéo xuống dưới mặt nước một đoạn rất xa. Và theo luật biển quốc tế, quốc gia ven biển có quyền đối với tài nguyên ở đáy biển và lòng đất dưới đáy biển trong khu vực thuộc vào thềm lục địa của mình. Vấn đề là Vịnh Thái Lan không quá rộng. Phía đông bắc của Vịnh Thái Lan là Việt Nam, đặc biệt là khu vực Kiên Giang, Cà Mau. Phía tây là Thái Lan và bán đảo Mã Lai. Phía bắc còn có Campuchia. Nói nôm na, có nhiều quốc gia ngồi quanh một khu vực, mà khu vực này không rộng đến nỗi mỗi nước cứ kéo dài thềm lục địa của mình là hoàn toàn không đụng chạm vào ai. Nếu mỗi nước từ bờ biển của mình đo ra ngoài ở một số chỗ, phạm vi tính toán sẽ chồng lấn lên nhau. Đây chính là điều xảy ra giữa Việt Nam và Malaysia. Phía Việt Nam có cách xác định phạm vi thềm lục địa dựa trên bờ biển và các đảo của mình. Malaysia cũng có cơ sở tính toán từ bán đảo Mã Lai. Hai cách tính thì không hoàn toàn trùng nhau. Thế là xuất hiện một khu vực đáy biển mà Việt Nam khẳng định mình có chủ quyền. Malaysia cũng cho rằng họ có chủ quyền. Tình huống này giống như hai nhà hàng xóm cùng có một khoảng đất nằm ở giữa. Nhà A đo từ cột mốc bên mình và bảo đất nhà tôi đến đấy. Nhà B cũng đo từ phía bên kia và nói đất của tôi đến đây. Hai đường không gặp nhau ở cùng một điểm mà lại chồng lên một đoạn. Nếu đó chỉ là một vùng đáy biển không có gì đáng giá thì hai bên có thể đàm phán từ từ. Nhưng vùng biển này lại có dầu khí, thế là câu chuyện lập tức trở nên quan trọng hơn rất nhiều. Nhưng vì sao không chia biên giới xong khai thác mà bây giờ lại phải khai thác ở ngay cái vùng trồng lấn ấy?
Thì Việt Nam và Malaysia nhiều người nói rằng cứ đơn giản như thế này, cứ ngồi xuống kẻ một đường ở giữa. Phần bên Việt Nam thì Việt Nam khai thác, phần bên Malai thì Malai khai thác. Nhưng ngoài đời không dễ như lấy thước chia đôi cái bánh. Phân định biển quốc tế phải tính đến rất nhiều yếu tố, bờ biển dài hay ngắn, hình dạng cong hay lõm, có đảo hay không, đảo lớn hay nhỏ, đường cơ sở đặt như thế nào, khoảng cách giữa hai bờ biển, lịch sử ra sao. Chỉ cần mỗi bên áp dụng một cách tính khác nhau một chút là đường ranh giới có thể lệch đi hàng chục km. Mà đàm phán kiểu này có thể kéo dài rất lâu. Trong lúc hai bên còn đang bàn xem đường biên cuối cùng nằm ở đâu thì dầu khí dưới lòng đất vẫn nằm nguyên ở đó. Mỗi năm chậm khai thác là mất đi tiền, mất đi năng lượng, mất đi cơ hội phát triển công nghiệp. Và còn một chuyện quan trọng nữa, dầu khí dưới lòng đất không quan tâm đến đường biên giới mà con người vẽ trên bản đồ. Một mỏ dầu có thể nằm vắt ngang cả hai bên, một túi khí tự nhiên cũng vậy. Nếu một nước khoan ở phía mình rồi hút mạnh, tài nguyên trong cùng một cấu tạo địa chất có thể dịch chuyển về phía giếng khai thác. Vì vậy, Việt Nam và Malaysia chọn phương pháp khôn ngoan hơn, đó là tạm gác chuyện phân định cuối cùng và cùng nhau khai thác trước. Năm 1992, hai nước đã đạt thỏa thuận về việc cùng thăm dò và khai thác dầu khí tại khu vực Trồng Lấn. Sau đó Petro Việt Nam và Petronas tiếp tục ký các thỏa thuận thương mại để triển khai hoạt động khai thác. Điểm mấu chốt là hai bên không cần phải tuyên bố mình từ bỏ yêu sách. Việt Nam không nói đây là biển Malaysia, Malaysia cũng không nói đây là biển Việt Nam. Hai bên thống nhất là một điều rất thực tế. Trong khi chuyện biên giới vẫn chưa giải quyết xong, dầu khí ở đây có thể cùng nhau khai thác và chia nhau. Cụ thể, hai nước chia nhau như thế nào? Nói một cách đơn giản, tinh thần của cơ chế khai thác chung là hai phía cùng chia sẻ chi phí và cùng hưởng lợi kinh tế, nhưng cần phân biệt hai khái niệm. Ở tầm quốc gia, Việt Nam và Malaysia có cơ chế chia sẻ lợi ích theo nguyên tắc cân bằng. Với khí khai thác tại PM3, Việt Nam được hưởng một phần rất quan trọng và lượng khí ấy được đưa về Cà Mau sử dụng trong nước. Còn ở tầng doanh nghiệp, cơ cấu cổ phần lại không nhất thiết là 50-50. Trong tổ hợp nhà thầu PM3, hiện nay có doanh nghiệp Malaysia và doanh nghiệp Việt Nam cùng nhau tham gia với các tỷ lệ khác nhau. Có công ty nắm 35, có công ty nắm 30, có công ty lại nắm tỷ lệ khác. Đây là phần liên quan đến vốn đầu tư, kỹ thuật, vận hành và hợp đồng dầu khí. Nói dễ hiểu, hãy tưởng tượng Việt Nam và Malaysia là hai chủ nhà cùng sở hữu quyền lợi cho một khu đất chung. Hãy trở lại với khu đất chung lúc nãy. Nhưng để xây nhà máy trên khu đất ấy, hai chủ nhà lại thuê và góp vốn với nhiều công ty khác nhau. Tỷ lệ góp vốn của từng công ty không nhất thiết phải giống tỷ lệ quyền lợi giữa hai quốc gia. Vì thế nếu chỉ nói Việt Nam và Malaysia chia đôi thùng dầu thì hơi đơn giản hóa vấn đề. Thực tế là có cả một cơ chế tài chính, hợp đồng dầu khí, chi phí vận hành, lợi nhuận và quyền lợi quốc gia đứng phía sau. Nhưng về tinh thần, đây vẫn là một mô hình cùng khai thác, cùng hưởng lợi thay vì cạnh tranh xem ai có quyền đào trước. Với Việt Nam, từ đáy biển khi đó thì khí đã chạy gần 300 km để về Cà Mau. Đây là phần rất thú vị của dự án này. Dự án PM3 CAA nằm ngoài khơi, cách xa đất liền. Dầu có thể chứa ở trên tàu rồi vận chuyển đi, nhưng khí tự nhiên thì khó hơn rất nhiều. Không thể cứ bơm lên tàu rồi dùng như dầu thô một cách đơn giản. Muốn sử dụng lượng khí khổng lồ này hiệu quả, phải xây cả một hệ thống đường ống. Và Việt Nam đã làm điều đó. Từ khu vực PMA, một tuyến đường ống dẫn khí dài gần 300 km chạy dưới đáy biển về Cà Mau. Hãy tưởng tượng một đoạn ống dài gần bằng quãng đường từ Hà Nội đi Thanh Hóa, nhưng phần lớn lại nằm dưới biển. Khí từ ngoài khơi được đưa vào đất liền và trở thành nguồn nhiên liệu rất quan trọng cho cụm khí điện đạm Cà Mau. Từ đây có hai nhà máy điện Cà Mau 1 và Cà Mau 2 với tổng công suất khoảng 1.500 MW, cùng nhà máy đạm Cà Mau có công suất hàng trăm nghìn tấn ure mỗi năm. Tức là một mỏ khí nằm giữa vùng biển Trồng Lấn của Việt Nam và Malaysia lại có thể thắp sáng hàng triệu bóng đèn chạy các nhà máy và biến thành phân bón phục vụ nông nghiệp Việt Nam. Đây là lúc chúng ta thấy địa lý không còn là chuyện nhìn vào bản đồ nữa. Một vị trí ngoài khơi có thể ảnh hưởng trực tiếp đến điện, phân bón, công nghiệp và kinh tế của cả một vùng, cách đó hàng trăm km. Cảm ơn và nếu thấy thú vị hãy đăng ký kênh để không bỏ lỡ các video mới nhất. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story. Đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.